Chị em thì có thể tự cắt mái ở nhà nhé. Thì đây sẽ là cách cắt mái hiệu quả nhất đối với một cái máy bay và có hai cái pad ở hai bên này. Nhiều bạn cắt mái hay chia hình tam giác ấy, cách đấy là sẽ không hiệu quả lắm. Thường mình sẽ chia một đường vòm khoảng cách bằng này đến vòng qua mai luôn, là đường vòm như này. Đầu tiên này sẽ lấy từ điểm này nhá, đây khoảng 1 cm này, một tam giác nhỏ, xác định độ dài ở giữa. Theo chúng ta sẽ chia cái điểm vừa chia khoảng 1 cm đến đỉnh lông mày này, kéo sang đây nhá, cắt một đường dốc. Điểm cuối cùng này liên kết hai phần trước, một đường dốc xuống. Đó, chứ không được cắt đường ngang như này sẽ rất bị cục ấy. Trán của khách này thì nó rất là ít tóc thì mình sẽ dọc xuống đây liên kết với cái phần của phần mái, vẫn cắt dốc xuống. Cái tỉa thì nó sẽ nhìn nó sẽ mềm mại hơn.